Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 13, Thú năm chân. Đá thi khuyển, trái tim của khuyển vương thời viễn cổ. Các thế hệ tổ tiên của dòng họ Nghê đã từng trải qua vô số chuyện hung hiểm và quái đản, song duy chỉ có hai sự kiện khiến gia tộc suýt chút nữa phải tuyệt diệt. Sự kiện thứ nhất là Ghệ Tam Canh Hàng. Vào năm Nguyên Trinh thứ hai đời Nguyên Thành Tông, 14 tráng đinh nhà họ Nghê trong lúc di dời một ngôi mộ quan đời Hán ở núi Ngưu Tâm phía đông thành phủ Long An, đã bị một đàn chó sói điên tấn công. 13 người chết, một người mang thương tích chạy thoát thân. Người này trở về nhà được khoảng nửa tháng, thì hàng đêm cứ đến canh ba lại lên cơn điên loạn, tàn sát người thân trong nhà, cắn cổ hút máu. Về sau bị nhốt vào lồng sắt, ngày trong đêm đó lên cơn rét cứng, co quắp mà chết. Nhìn vào vẻ mặt của Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam, có thể thấy rằng họ không có mấy phần chắc chắn về con đường phía trước, bởi vậy Lỗ Nhất Khí đã quyết định một mình xông lên trước, bởi vì làm như vậy cho dù cậu có giẫm phải khảm, đạp phải nút, hai người phía sau vẫn có thể ra tay cứu cậu, ngược lại, cậu không dám chắc, cũng không có đủ khả năng để cứu họ. Thế nhưng, đúng vào lúc Lỗ Nhất Khí quay đầu dấn bước, bỗng có một vật gì kỳ dị lướt qua khóe mắt cậu, một cảm giác quái lạ xộc thẳng vào não bộ, khiến cho huyệt thái dương bỗng chốc căng cứng và tê rần lại. Có một cặp mắt đang nhìn cậu chằm chằm, có lẽ không phải là cặp mắt khi nãy, vì cặp mắt này rất chân thực và sống động, linh hoạt và tràn đầy cảm xúc. Thế là bước chân vừa bước ra chưa kịp dẫm xuống đã vội khựng lại, cậu không dám dẫm hẳn xuống, bởi vì cặp mắt đó trong thoáng chốc lộ rõ vẻ hân hoan. Vì sao lại hân hoan? Phải chăng vì đã thấy được hành động hấp tấp của cậu? Lỗ Nhất Khí từ từ xoay chuyển cần cổ, cùng với đó, cũng từ từ thu lại bàn chân đã nhấc lên song còn giơ lơ lửng. Cậu cố gắng quay trở lại theo đúng tư thế ban nãy, cậu muốn từ trong quá trình đó tìm kiếm xem cặp mắt đang ẩn nấp ở nơi nào. Mặt. Một khuôn mặt, hai khuôn mặt. Không biết phía sau cột trụ liệu có phải cũng là một khuôn mặt hay không. Lỗ Nhất Khí đã phát hiện ra một khuôn mặt quái đản ở đâu. Ngay trên trụ Thùy Liên. Bên dưới đầu xà lá gai của cổng Thùy Hoa có một đôi cột trụ ngắn treo lơ lửng, gọi là trụ Thùy Liên. Đầu trụ chút xuống dưới, trên đầu trụ thường chạm khắc các hoa tiết hình cánh sen, hoa mây, trông giống hệt như hai nụ hoa tròn trịa. Còn phần đầu trụ của trụ Thùy Liên ở đây, thoạt nhìn cũng ngỡ như được tạo hình cánh hoa đơn giản, song nhìn kỹ sẽ phát hiện ra rằng đó là những khuôn mặt, những bộ mặt người cực kỳ xấu xí và dị dạng, với biểu cảm không rõ là hoan hỉ hay đau khổ. Nhìn kỹ hơn nữa, bản thân cột trụ Thùy Liên trông cũng rất khác thường, đều được chạm khắc thành những thân người treo ngược, tuy thủ pháp sơ sài, song vẫn có thể nhận ra đó là những thân hình đàn bà lõa thể đó. Nào đâu phải trụ Thùy Liên, gọi là trụ người treo mới phải, những trụ lửng chính là những thân người treo ngược, hơn nữa không phải là một người, mà mỗi cột trụ dường như đều là vài thân người trói buộc với nhau mà thành. Lỗ Nhất Khí đã từng nhìn thấy kiểu tạo hình tương tự như vậy trong tiết học về các môn phái tôn giáo ở trường Tây học, cậu đã được xem một số bức tranh, trong đó có bức giống hệt như thế này, chủ yếu xuất trên vật tế lễ của một số dân tộc hoặc môn phái hết sức hiếm hoi. Cặp mắt đó ném về phía Lỗ Nhất Khí một cái nhìn lẳng lơ. Cặp mắt đó ở đâu? Ở trên một khuôn mặt vô cùng ma quái. Khuôn mặt có thêm đôi mắt, trở nên sinh động hơn gấp bội, lại thêm một cặp mắt nữa, trong đó có một con mắt tinh nghịch nháy một cái. Với cậu vẫn còn những cặp mắt nữa, đàn đong đưa, đàn nhấp nháy, đàn nhăn nhó. Cặp mắt sống dậy, khuôn mặt dường như cũng sống dậy theo, tuy đang treo ngược, song vẫn có thể thấy rõ nét biểu cảm chân thực trên từng khuôn mặt. Chốc thì vui mừng, chốc lại đau khổ, chốc thành ngây thơ, chốc biến dâm đãng. Dường như mọi khía cạnh tâm lý của người đàn bà đều được lột tả trọn vẹn qua từng bộ mặt. Lỗ Nhất Khí bắt đầu nghi ngờ cặp mắt của mình. Cậu muốn tiến thêm một bước tới gần trụ Thùy Liên để nhìn cho rõ, nhưng một bàn tay đã túm chặt lấy lưng áo cậu. Là Quỷ Nhãn Tam, hắn vẫn đang bám sát sau lưng cậu. Cậu cả, đi thẳng tới trước cửa, mọi chuyện khác để tôi ứng phó. Quỷ Nhãn Tam dường như đã biết những cặp mắt đó là gì, thế là Lỗ Nhất Khí không tiến về phía trụ Thùy Liên nữa. Song cậu cũng chưa đi thẳng tới trước cửa, bởi vì cậu muốn biết rõ chân tướng của sự việc. Trong lòng vô cùng thắc mắc, vì dường như cả hai người kia đều đã biết trước một điều gì, song lại không nói cho cậu biết. Còn nữa, vì sao họ lại muốn để một mình cậu đi thẳng vào trong? Chẳng lẽ họ không sợ sau cánh cửa có mối nguy hiểm mà cậu không đủ khả năng ứng phó hay sao? Lỗ Nhất Khí vẫn bước đi trước, không quay người lại. Quỷ Nhãn Tam đi theo sau, vẻ cảnh giác cao độ. Lỗ Thịnh Hiếu đi sau cùng, cũng hết sức đề phòng, chỉ hơi xoay nghiêng thân dưới, đưa mặt chết sang bên vai phải của Quỷ Nhãn Tam. Làm như vậy là để bảo đảm Lỗ Nhất Khí có thể nghe rõ lời ông nói. Nhất Khí, bác biết con đã đọc hết các sách vở bí truyền của dòng họ, chắc hẳn con cũng hiểu rằng những thứ mà gia tộc chúng ta để lại đa phần đều là những thủ pháp trung hậu dùng để cứu nhân độ thế. Cùng lắm cũng chỉ là một số chiêu pháp biến hóa để vây khốn người khác, nhưng tuyệt đối không gây tổn hại đến sinh linh. Ngoài ra cũng có một ít kỹ pháp liên quan đến huyền cơ phong thủy, tính toán số trời dù là phương diện nào,
về cơ bản đều là từ tổ tông một mạch truyền thừa, không có biến cải nào đáng kể, song đối thủ lại khác hẳn, kỹ nghệ do tổ tông họ truyền lại vốn dĩ đã vô cùng độc địa, đời sau lại liên tục xuất hiện hào kiệt anh hùng, họ không ngừng tìm kiếm các kỳ công dị thuật trong thiên hạ, liên tục cải tiến biến hóa, bởi vậy, thủ đoạn của họ không chỉ rất cao minh, mà chủng loại cũng vô cùng đa dạng. Những thứ mà chúng ta vừa gặp, đã rất mực tinh xảo, song đều là khảm tử chết, tử khảm, thông thường khảm tử chết sẽ không có nút tất chết, nếu biết cách phá giải thì sẽ giải được, nếu không giải được, vẫn có thể phá, chúng vẫn chưa thấm vào đâu, đáng sợ là họ còn có khảm tử sống, hoặc khảm, trong khảm tử sống đa phần là nút chết, tức là họ dùng các vật sống quái dị đã qua rèn luyện đặc biệt cài vào trong khảm diện gia truyền để làm nút lẫy, khiến cho chúng liên kết chặt chẽ với nhau, lấy mạng, đoạt hồn đối thủ. Đến giờ, chúng ta mới chỉ nhìn thấy một nút sống của đối phương, đó là rắn hoàng vĩ ống trúc, hơn nữa vẫn chỉ là cách bố trí và sử dụng đơn giản nhất của rắn hoàng vĩ. Nói tới đây, Lỗ Thịnh Hiếu ho khù khụ một tràng, tổn thương vừa nãy đã khiến ông trông càng thêm suy sụp và già nua, gắng gượng lắm mới lấy lại được nhịp thở, nói, cậu Tam, cậu nói tiếp đi. Quỷ Nhãn Tam là kẻ kiệm lời, nói năng lúc nào cũng rất ngắn gọn mạch lạc, khảm diện sống, một người vào, khảm diện khi vào không động, khi ra mới động, khi vào đường chính không động, đường rẽ động, để tránh phá rối khảm diện. Nhiều người vào, người đi đầu không động, người sau động. Nói đoạn, liền giơ cây vũ kim cương trong tay xỉa về phía trụ Thùy Liên, nói tiếp, đó là cột tế của bộ tộc Ngự Nữ vùng Nam Cương, trong đó có chứa loại rắn kim châm đầu xám, cậu đi thẳng vào theo đường chính, cơ quan động, rắn sẽ tấn công chúng tôi, cậu đi sang bên cạnh tới gần chúng sẽ tấn công cậu. Nam Cương tức khu vực biên cương hẻo lánh phía nam của Trung Quốc, gồm các vùng Quảng Tây, Vân Nam. Lỗ Nhất Khí vẫn chưa hiểu lắm, cậu nheo mắt lại, nhìn về phía trụ Thùy Liên, cậu chỉ nhìn bằng 4 phần, còn 6 phần là nhờ cảm giác, trong cảm giác của cậu, những cặp mắt đó đang dần dần tiến lại gần, dần dần phóng to lên, tự như đang ở ngay trước mắt, một cảnh tượng kinh dị đập vào mắt khiến cậu lợm giọng, trong đó lúc nhúc vô số đầu rắn bé xíu, đang há miệng, nhe nanh, quằn quại, lưỡi nhọn thụt thò, miệng rồng rồng nhớt dãi. Nhìn từ xa, chúng giống hệt như những con mắt linh động, kết hợp với những khuôn mặt kỳ quái, toát lên vô số biểu cảm rùng rợn. Lúc này, Lỗ Nhất Khí đã hiểu ra cậu không phải là thần tiên, mà cậu là báu vật. Chỉ ít Bác Cả và Nghê Tam đã coi cậu là báu vật, cậu cũng không phải là viên đá dò đường, mà là một món đồ sứ mỏng manh cần phải hết sức nâng niu bảo vệ. Bác Cả và Nghê Tam đang dùng chính tính mạng của họ để làm cây dù che chở cho cậu, cậu không biết mình nên hổ thẹn hay là cảm kích, song cậu biết rằng, cậu cần phải bảo vệ được mạng sống của mình để hoàn thành đại sự mà tổ sư gia Lỗ Bang đã ủy thác lại cho họ, con hiểu rồi. Vậy con đi trước, hai người cẩn thận. Lỗ Nhất Khí nói đoạn, không ngoảnh đầu lại, bước thẳng lên bậc tam cấp. Cậu vẫn lo lắng không biết cách bố trí tại nơi này có đúng như Quỷ Nhãn Tam vừa nói hay không, khảm diện của đối phương liệu có biến hóa gì khác, bởi vậy, tay cậu nắm chắc bán súng, bàn chân một bước một dừng, vô cùng thận trọng. May sao, cậu đã đi thẳng tới phía trước cổng Thùy Hoa mà vẫn không có chuyện gì xảy ra, song cậu lại không biết bước tiếp theo phải làm gì. Đẩy cánh cửa đang khép hờ kia ra, hay là cứ thế lách vào qua khe hở. Chính trong lúc cậu đang ngập ngừng, thì ở phía sau, Quỷ Nhãn Tam cũng đã bước lên bậc tam cấp, bàn chân hắn vừa chạm đất, chỉ nghe thấy một tiếng lanh lảnh vang lên từ cá âm dương màu đen phía trên đầu. Quỷ Nhãn Tam giật mình kinh hãi, cây dù sắt trên tay bật ra đánh ghi keng y một tiếng, chớp mắt cả người hắn đã thu lưu bên dưới tán dù. Lỗ Thịnh Hiếu nhảy bật về phía sau, lùi lại liền 4 năm bước. Lỗ Nhất Khí cũng cảnh giác ngồi thụt xuống, tay trái chống đất, xoay người giương súng nhằm về trụ Thùy Liên bên phải. Trụ Thùy Liên vẫn không hề động tĩnh, chỉ có những con mắt vẫn nhấp nháy liên hồi trên những khuôn mặt quái đản khảm tử không động, lẽ nào chúng đã vô hiểu? Đâu có dễ dàng như vậy. Hai luồng gió bỗng rít đánh vèo qua tai Lỗ Nhất Khí. Từ hai con thú 5 chân hai bên cổng, mỗi con bay vụt ra một cẳng chân, là cái chân thứ 5 dưới bụng thú đá, một chiếc lao về phía Quỷ Nhãn Tam, chiếc còn lại bay về phía sau hắn. Không ai lưu tâm tới hai cẳng chân biết bay này, họ đều dồn toàn bộ sức chú ý vào trụ Thùy Liên. Quỷ Nhãn Tam đang ở rất gần thú 5 chân, hơn nữa, cây dù sắt trong tay hắn đã chắn mất tầm nhìn, nên hắn không biết rằng có một vật đang phóng đến. Hiển nhiên, hắn đã không thể tránh né được nữa, thế nhưng, do hắn đang thu mình dưới tán dù, nên cẳng chân của thú đã lao trúng phần tán của Vũ Kim Cương, cẳng chân còn lại lao vụt về phía sau Quỷ Nhãn Tam. Vốn dĩ Lô Thịnh Hiếu đứng ở chỗ đó, song ông đã kịp lùi lại vài bước, nên cẳng chân rơi thẳng xuống mặt đất. Cả hai cẳng chân đều đã bắn trượt, song như thế không có nghĩa là nút đã được tháo gỡ, càng không thể chứng tỏ khảm diện đã được phá giải, mà ngược lại còn cho thấy cơ quan mới bắt đầu khởi động, bởi lẽ hai cẳng chân bay vẫn chưa chịu dừng lại. Cẳng chân lao về phía Quỷ Nhãn Tam sau khi đập phải Vũ Kim Cương, lập tức chuyển hướng, bay quanh hắn nửa vòng tròn,
rồi nhẹ nhàng rơi xuống vừa chạm đất, lại bật xéo lên trên, chưa kịp bay cao, lại tiếp tục đổi hướng cẳng chân còn lại cũng tương tự như vậy, sau khi chạm đất, lập tức chuyển hướng bay về phía Lỗ Thịnh Hiếu do tốc độ quá nhanh, Lỗ Thịnh Hiếu còn chưa kịp nhìn rõ, chỉ theo phản xạ đưa bàn tay trái lên che mặt. Song cẳng chân thú không đâm vào ông mà lại đột ngột chuyển hướng, bay vòng quanh một quãng, rơi xuống đất rồi tiếp tục lao vụt lên, hai cẳng chân bay giống như hai con xúc xắc đang bị lắc cật lực trong ống sắt, bay qua đập lại liên hồi với tốc độ chóng mặt. Một hồi lâu sau mới chịu dừng lại. Trong quá trình đó, Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam đã bị chúng va phải mấy lần, do tốc độ bay của chúng quá nhanh, lại vô cùng loạn xạ nên rất khó tránh, song lực va chạm đều rất nhẹ. Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam vẫn đứng nguyên chỗ cũ, có thể thấy họ đều không bị thương, song đột nhiên, cả hai người cứ như bị trúng tà, bỗng chốc khua tay múa chân loạn xạ, nhảy nhót rối rít, tự như người sắp chết đuối đang vùng vẫy trong dòng nước xiết. Quỷ Nhãn Tam quăng luôn cả cây vũ kim cương, hai tay không ngừng khua khoắn giằng giật, giống như đang muốn gạt bỏ thứ gì trên người, lại giống như đang cố vằn ra khỏi một thứ gì đó. Cùng lúc đó, Lỗ Nhất Khí cũng nghe thấy một tràng những tiếng lách cách phát ra từ trong bụng hai con thú năm chân, tiếng động vừa vang lên, hai người kia càng vùng vẫy kịch liệt hơn, song biên độ động tác từ từ thu hẹp lại, cuối cùng, dường như họ không còn giằng giật được nữa, mà chỉ cố gắng ghi chặt người xuống, như gắng cưỡng lại một sức mạnh vô hình nào đó lôi tới trước cổng Thùy Hoa. Chẳng lẽ họ đã trúng ta? Chẳng lẽ họ đã bị quỷ nhập tràng giống như trong truyền thuyết đã nói? Lỗ Nhất Khí xưa nay vốn không mấy tin vào quỷ thần, song giờ đây cậu đã nghĩ như vậy, vì cậu đã nhìn thấy trên cơ thể hai người xuất hiện nhiều vết hằn sâu chằng chịt, mà không phát hiện ra nguyên nhân vì đâu lúc này, lại thêm một chuyện quái dị nữa xảy ra. Kỳ thực, cũng không thể nói là quái dị, bởi lẽ sự việc này đã nằm trong dự đoán của họ, chỉ có điều xảy ra muộn hơn dự kiến. Hai trụ Thùy Liên bắt đầu chuyển động, nút thứ hai trên khảm diện đã bung ra, chỉ thấy hai trụ Thùy Liên từ từ xoay chuyển theo vòng xoay, từng con rắn kim châm đầu xám ẩn trong mắt của những khuôn mặt dị dạng nối đuôi nhau chui ra, rơi lả tả xuống mặt đất. Chỉ một lát sau, khắp mặt đất đã lúc nhúc một lớp rắn màu vàng kim dài cỡ chiếc đũa vừa rơi xuống đất, lũ rắn lập tức uốn éo thân mình, chậm chạp trườn về phía Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam. Lúc này, hai người đã bị lôi lên trên bậc tam cấp, và họ cũng phát hiện ra bầy rắn dày đặc đang bò về phía mình, họ lại càng ra sức giằng giật điên cuồng. Lỗ Nhất Khí nhìn thấy khuôn mặt họ chìm trong một nỗi khủng khiếp và tuyệt vọng chưa từng thấy, cuối cùng, họ cũng đã dừng lại, bởi vì họ đã bị lôi tới phía trước hai con thú đá. Lúc này Lỗ Nhất Khí đã nhìn rõ, cơ thể họ bị rất nhiều sợi tơ cực mảnh và trong suốt cuốn chặt, cuốn một cách rối loạn, chồng chéo lên nhau. Thì ra vừa nãy, họ đã cố gắng vùng vẫy và giằng giật để thoát ra khỏi những sợi tơ trong suốt này. Sợi tơ tuy rất mảnh, song dai bền đến khó tưởng tượng, cũng có thể nhận ra lực kéo xiết là cực lớn. Sắc mặt hai người đều đã tím tái, còn may ngay từ đầu họ đã vùng vẫy giằng giật điên cuồng, nên đã gạt được những sợi tơ xiết trên các bộ vị hiểm yếu, nếu không, giờ đây hẳn đã bị xiết chết đến 8 phần. Nhất Khí, mau chạy đi. Mau. Lỗ Thịnh Hiếu đã sắp đứt hơi đến nơi. Khoan. Cho tôi một phát súng đã. Quỷ Nhãn Tam gào lên trong tuyệt vọng. Lỗ Nhất Khí không bỏ chạy, cũng không cho Quỷ Nhãn Tam một phát súng, mà cậu vội vàng tìm cách tháo gỡ những sợi tơ trong suốt đang quấn chặt lấy hai người, song do cơ quan lôi kéo rất mạnh, sợi tơ lại quá mảnh, quấn chằng chịt rối loạn, nên căn bản không thể gỡ được. Cậu muốn dùng lưỡi xẻng của Quỷ Nhãn Tam để cắt đứt chúng, nhưng cái túi của hắn cũng đã bị quấn chặt vào với thân người, mà thực tế cho thấy, cho dù có xẻng, dao hay súng trong tay cũng vô dụng, vì những sợi tơ mảnh đã siết rất sâu xuống dưới da thịt, còn cơ thể hai người đã bị kéo đến dán chặt vào con thú đá, không còn chỗ để ra tay. Hơn nữa, với thủ đoạn cao siêu của đối thủ, nếu cơ quan này chỉ dùng đến một sợi tơ mảnh, thì chắc chắn nó khó mà cắt đứt được chỉ với một lưỡi xẻng bình thường. Lỗ Nhất Khí vô cùng căng thẳng, song động tác của cậu vẫn không hề bấn loạn. Cậu ngồi thụp xuống, tập trung quan sát con thú năm chân, sau đó đưa tay sờ mó, kéo gạt sợi tơ mảnh mắt trên cẳng chân thứ 5 của con thú năm chân, đồng thời gấp rút cày xới trong não bộ để mong tìm ra được một phương pháp giải cứu. Nhất Khí, mau chạy đi. Giọng nói của Lỗ Thịnh Hiếu càng trở nên yếu ớt. Xin cậu, cho tôi một phát súng. Sắp không kịp rồi. Con mắt của Quỷ Nhãn Tam đã lồi ra dưới lực siết quá chặt, vẻ mặt trở nên dữ tợn khác thường, gào lên thật lớn. Lỗ Nhất Khí vẫn đứng nguyên tại chỗ, cậu đã liếc thấy những con rắn kim châm bé tí xíu đang quằn quại trườn lên bậc tam cấp. Kim châm ám độ giờ thành kim châm minh độ rồi. Cậu cả, mau giết tôi đi. Quỷ Nhãn Tam thảm thiết cầu cứu. Lời nói của hắn đã thức tỉnh Lỗ Nhất Khí. Cậu đã biết vì sao Quỷ Nhãn Tam lại khiếp đảm đến thế. Cậu nhanh chóng nhớ lại, trước đây một khách buôn đồ cổ từ phương Nam tới trong lúc rượu say đã kể cho cậu nghe rằng, tại Nam Cương có một số môn phái tà giáo, nếu giáo đồ phản bội giáo phái, sẽ bị trừng phạt bằng cách cho uống thuốc mê, sau đó nhốt vào hang lạnh 1000 năm cùng với rắn kim châm đầu xám. Loài rắn này độc tính không mạnh,
song cơ thể có cấu tạo rất đặc biệt, giẫm không chết, chặt không đứt, dù có bị cán dẹp tép, chỉ cần uống người mấy cái, lại hồi phục như cũ. Nhược điểm của chúng là sợ lạnh, nếu chúng bị rơi vào một nơi lạnh giá, thì theo bản năng, chúng sẽ tìm tới những thứ tỏa ra hơi ấm. Chúng có thể cảm nhận được hơi ấm trong vòng 30 bước. Bởi vậy, chúng sẽ mau chóng phát hiện ra kẻ phản giáo đang ngủ mê mệt, bò đến gần, cắn vỡ huyết quản, rồi chui vào bên trong cơ thể theo đường máu. Vô số rắn nhỏ sẽ luồn vào đầy chặt trong thân người, biến họ trở thành một tổ rắn lúc nhúc. Do lúc đó, người bị trừng phạt ở trong trạng thái ngủ mê man, nên nhục hình này được gọi là kim châm ám độ, rỉa kim vàng ngầm vượt. Giờ đây, bầy rắn đang nhung nhúc bò lại gần họ trong đêm đông lạnh giá của vùng phương Bắc. Chúng phải đi tìm hơi ấm, việc mà chúng cần làm chính là cắn vỡ huyết quản tràn đầy máu nóng, rồi luồn vào trong cơ thể những con người đang sống sờ sờ kia. Chúng không cần biết người đó tỉnh táo hay mê man, chúng chỉ muốn biến cơ thể người thành một cái tổ ấm áp. Đúng, Lỗ Nhất Khí đã hiểu được mối nguy hiểm nằm ở đâu, song đối mặt với một thảm rắn vàng kim đang tràn lên bậc tam cấp, đối mặt với Bác Cả và Nghê Tam đang bị trói chặt đến không thể nhúc nhích lấy một ly, cậu có thể làm được gì? Bầy rắn từ từ tràn đến gần hơn. Sợi tơ cũng mỗi lúc càng thêm siết chặt. Làm gì bây giờ? Phải làm gì bây giờ? Trước hết, cần phải chặn bầy rắn kim châm đầu xám kia lại đã. Lỗ Nhất Khí móc từ trong túi áo ra một hộp diêm dùng để thắp đèn lồng khi đi chợ ma. Lúc nào cậu cũng mang theo bên mình, nhưng chỉ một hộp diêm liệu có thể ngăn cản cả một bầy rắn đang tràn đến. Không, đương nhiên là không thể, cậu còn cần thêm những thứ khác. Cậu chợt nhớ tới bình rượu bằng bạc trong chiếc túi vải mà Quỷ Nhãn Tam dắt ở thắt lưng, may sao chiếc túi vẫn chưa bị cuốn chặt. Cậu mở nắp bình rượu, đổ quá nửa số rượu trong bình thành một vòng cung trên bậc tam cấp, mùi rượu xộc lên mũi cậu cay nồng, cho thấy đây là loại rượu rất mạnh. Cậu không dám tưới rượu lên mình lũ rắn để đốt, sợ rằng càng khó kiểm soát hơn. Cậu chỉ muốn ngăn cản bầy rắn mà thôi. Cậu quẹt một que diêm rồi ném về chỗ rượu vừa tưới, lập tức lửa bùng lên dữ dội, ngọn lửa cao hơn nửa thước, giống như một bầu cửa bằng lửa. Loài rắn này thích hơi ấm, song không chịu được lửa. Những con ở phía trước vội vã lùi lại, những con ở phía sau vẫn tiếp tục xông lên. Chúng xoắn xuýt với nhau thành một đống ở gần vành đai lửa. Lửa có thể ngăn bầy rắn lại, song ngọn lửa chỉ có thể duy trì trong chốc lát, bởi vậy không được bỏ phí từng giây. Thời khắc ngắn ngủi này sẽ quyết định sự sống chết của hai người kia. Lỗ Nhất Khí không chần chừ, lấy một tích tắc, cậu lập tức thử sờ vào đuôi thú 5 chân, kéo đẩy 4 cẳng chân còn lại, vặn thử 2 tay. Cậu còn muốn kiểm tra các bộ phận khác, song vô tình đã chạm vào tay Bác Cả. Điều này đã khiến cậu bừng tỉnh. Đúng vậy, những sợi tơ tuy quấn chằng chịt dày đặc, trói chặt thân người, song vẫn không thể phủ kín toàn bộ cơ thể, chắc chắn vẫn có một vài bộ phận không bị khống chế. Như vậy, họ vẫn có thể động chạm được đến mọi vị trí trên cơ thể thú 5 chân, dù là dùng tay, dùng chân, hay các bộ phận khác của cơ thể. Chỉ cần chỗ khuyết của khảm diện ở trên mình thú 5 chân, người bị trói vẫn có thể tự mình giải thoát. Đối phương là bậc cao thủ, tuyệt đối không thể phạm sai lầm tối thiểu như thế được. Lửa đã gần tàn, bầy rắn đã bắt đầu nhúc nhích. Không ở trên mình thú 5 chân thì ở chỗ nào? Không biết, mà biết cũng vô ích, chắc chắn đó là một vị trí rất khó tiếp cận, như vậy là không thể tìm ra cách giải. Không, chắc chắn phải có cách giải, nhưng giờ đây cậu vẫn chưa có được bản lĩnh đó, bởi vậy, cậu định dùng biện pháp đơn giản hơn. Cậu nhớ tới lời của bác, không giải được thì phá. Đúng, phải phá, nhưng phá như thế nào? Cho nổ tung thú 5 chân? Không thể được, như vậy cũng là tự đưa mình vào chỗ chết, hơn nữa cậu chỉ còn lại một quả lựu đạn đập vỡ nó. Càng không thể, làm gì có dụng cụ, hơn nữa con thú này được làm bằng đá hoa cương cứng rắn khác thường, khó mà đập vỡ. Lửa đã tắt hẳn, bầy rắn lúc nhúc tràn qua vệt cháy, nhưng do bậc thềm vừa bị thiêu đốt, bầy rắn còn lưu luyến chút hơi ấm còn sót lại, nên dừng lại một chút. Nhưng những bậc tam cấp đã gần như bị phủ kín bởi một lớp rắn vàng. Lỗ Nhất Khí chợt lóe lên một suy nghĩ, tại sao mình lại cứ quẩn quanh mãi với con thú đá này kia chứ? Lúc nãy vì Quỷ Nhãn Tam dẫm lên bậc thềm nên đã khởi động cơ quan. Khi nút động, âm thanh đầu tiên đã phát ra từ cá âm dương thái cực phía trên. Đúng rồi, cá âm dương nhất định là điểm mấu chốt, cho dù không phải là tổng huyền, cũng là một cái nút, cứ phá đi đã rồi tính tiếp. Lỗ Nhất Khí còn nhớ vị trí của cá âm dương rất đơn giản, cá âm dương được khảm ở chính giữa tấm ván dày phía trên, song nó nằm ở chính giữa của mặt ván hướng ra phía ngoài, mà giờ đây, từ chỗ cậu đứng chỉ nhìn thấy mặt sau của tấm ván. Chỉ còn cách bắn thủng tấm ván khiến viên đạn bay xuyên qua, phá vỡ cá âm dương. Ở phía trước bầy rắn đã phủ kín toàn bộ bậc tam cấp, có một bộ phận đã bò qua vệt cháy, hơi ấm ở đó đã tản hết. Chúng bắt đầu tìm tới nơi khác ấm áp hơn, đó chính là 3 cơ thể sống kia. Lỗ Nhất Khí cảm nhận được rằng, để bắn thủng tấm ván dày nhường kia, chỉ ít phải cần tới 2 viên đạn. Tình thế trước mắt đã quá cấp bách, không cho phép cậu suy nghĩ gì thêm. Cậu vung tay giương súng,
bắn liền 3 phát đạn, cậu bắn thêm phát thứ 3 là để thêm phần chắc chắn, hy vọng chiêu này có thể thành công. 3 tiếng nổ như nối liền là một, 3 viên đạn nối tiếp nhau bay vụt về điểm chính giữa tấm ván. Lộ Nhất Khí rất tự tin, cậu đảm bảo 3 viên đạn đó sẽ cùng xuyên qua một vị trí. Công, một tiếng vang ngân dài chói tai. Lộ Nhất Khí giật nảy mình trước âm thanh bất ngờ này, theo bản năng cậu nghiêng đầu sang bên, vùng cánh tay lên chắn trước mặt. Khi hạ cánh tay xuống, cậu không tin nổi vào mắt mình, trên tấm ván chỉ có một vết lõm hình tròn màu trắng, đó không phải là tấm ván gỗ, mà là một tấm thép. Giờ đây, không chỉ hai người bị trói tuyệt vọng hoàn toàn, mà ngay Lộ Nhất Khí cũng đã nghĩ đến chuyện buông xuôi. Xem ra đã đến lúc cậu phải bất chấp tính mạng, cho dù có bị bầy rắn kia chui vào cơ thể cũng phải cứu cho bằng được. Bác Cả và Nghê Tam, bầy rắn vẫn đang trườn lên, gấp rút hơn, chỉ còn cách 3 người hơn 1 thước. Lỗ Thịnh Hiếu lúc này đã bị siết chặt đến không thể nói được câu nào, miệng ông miếm chặt, hai mắt nhắm nghiền. Quỷ Nhãn Tam trợn trừng con mắt duy nhất nhìn bầy rắn đang từ từ áp sát, cũng miếm chặt miệng không thốt nổi một lời, do đã khiếp hãi đến cùng cực. Lỗ Nhất Khí cũng không nói câu nào, cậu miếm chặt môi, mắt nheo lại như sợi chỉ, cậu đang ngắm, đúng hơn là đang cảm giác trong trí não cậu, tấm thép đang tiến lại rất gần. Khoảng cách đã có thể tính bằng milim. Trong óc cậu đã hiện ra một góc độ, một sự chuyển ngoặt. Bầy rắn chỉ còn cách bàn chân chưa đầy 1 thước. Lỗ Nhất Khí vung mạnh tay trái, một mảnh màu trắng bạc bay vụt ra, xoay tít, lao tới bên dưới điểm chính giữa mép dưới của tấm thép. Khi đốm bạc bay được quá nửa quãng đường, súng lại nổ, một viên đạn vụt ra, rượt theo đốm bạc, vừa đúng lúc qua mép dưới của tấm thép thì đuổi kịp. Chỉ nghe keng một tiếng ngắn, dưới sức bắn của viên đạn, đốm bạc không biết đã văng đi tận đâu, còn viên đạn sau khi đập vào đốm bạc đã chuyển hướng, bay thẳng về phía Cá Âm Dương. Cá Âm Dương có lẽ rất giòn, vừa bị viên đạn bắn vào đã vỡ rơi lả tả xuống dưới. Lúc này đốm bạc mới rơi xuống đất ở một chỗ nào đó tiếp phía xa, kêu lên len keng, hóa ra là một đồng xu bằng bạc. Quăng đồng xu, bắn đạn đuổi, mượn góc độ, đổi phương hướng, một chiêu bắn vỡ cả thái cực. Tất cả diễn ra như một màn ảo thuật. Nhưng Lỗ Thịnh Hiếu không nhìn thấy, ông vẫn đang nhắm nghiền hai mắt, không rõ ý thức có còn tỉnh táo. Còn Quỷ Nhãn Tam đã chứng kiến toàn bộ, mắt hắn mở trừng, miệng há hốc, nhất thời quên bẵng cả sự uy hiếp từ bầy rắn. Đúng là một phát súng ngoài sức tưởng tượng. Trong mắt hắn, Lỗ Nhất Khí đúng là một vị thần diệt tinh. Thanh này, cả 3 người đều nghe thấy. Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam càng cảm nhận rõ ràng hơn, vì liền sau đó, cơ thể họ đột ngột được nới lỏng, cơ quát trong bụng thú canh cửa không còn lôi kéo nữa. Song họ vẫn không thể thoát ra được, cơ quát mới chỉ dừng hoạt động, nhưng không buông lỏng. Đây chính là sự khác biệt giữa giải và phá. Giải được thì mọi nút đều thả lỏng, còn phá, chỉ có một vài nút thả lỏng. Bầy rắn đã tới sát sạc, chỉ còn cách một gang tay. Trời ơi, sao hai người vẫn chưa cử động được? Những sợi tơ đó là thứ quái quỷ gì mà khó gỡ đến thế? Lỗ Nhất Khí căng thẳng vô cùng, tuy bề ngoài vẫn rất trấn tĩnh, song mồ hôi đã bắt đầu túa ra, cơ quát không hoạt động nữa. Lỗ Thịnh Hiếu đã có thể hít thở lấy hơi, ông đã mở được mắt, cũng đã nghe thấy tiếng nói của Lỗ Nhất Khí, ông lập tức nói vội, Thiên Hồ Giao Liên. Phải. Đây chính là Thiên Hồ Giao Liên. Chính là những sợi tơ mảnh và trong suốt. Lỗ Nhất Khí lập tức rút ra một mảnh khăn tay, vạch quần, tiểu tiện vào vuông vải. Bầy rắn đã ở sát bên chân, mà cậu vẫn ung dung đứng đó tiểu tiện. Hẳn là trái tim cậu không phải làm bằng máu thịt, hoặc có lẽ cậu đã sợ đến mất kiểm soát, đều không phải. Cậu đang cảm thấy rất nhẹ nhõm, cậu đã có thể thở phào, bởi lẽ cậu biết chắc hai người kia đã được cứu thoát. Vì sao? Là vì cậu biết cách tháo gỡ Thiên Hồ Giao Liên. Cậu đi tiểu thật là thoải mái, đây là thời khắc thỏa mãn nhất kể từ khi cậu bước chân vào trạch viện. Đúng vậy, đó là vì cậu đã có đủ những thứ đang cần. Trong đầu cậu quả thực đã có một tuyệt chiêu từ nghìn năm trong dị khai vật. Có chép, tại Thiên Hồ có con dao, cá mập, sống đến 100 năm, đuôi rắc sinh ra một vật, dài mà không đứt, bền dai như thép nên gọi là liên, xích. Trong gia giải, Tiên Huyền Ký chương thứ nhất viết rằng, cá mập ở Thiên Hồ, sinh ra xích, quấn không lỏng, chỉ sợ nước tiểu người, quẹt vào tất tự giải. Do nhiều tác giả biên soạn thành cuốn sách mô tả và giải thích về đặc trưng, lai lịch, địa bàn của các yêu quái, thần tiên trong truyền thuyết và các báu vật mà họ sở hữu, là một bộ sách tổng hợp các kiến thức về thần tiên, yêu quái có phạm vi bao quát rộng nhất cho đến ngày nay. Dưới 3 triều Nguyên, Minh, Thanh đã xuất hiện bản in, nhưng hiện nay còn lại không nhiều. Cậu vội và cầm chiếc khăn thấm đầy nước tiểu quẹt vài lượt lên những vết hằn trên người Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam. Kỳ tích đã xảy ra, những sợi tơ bỗng chốc giãn ra thật dài, rồi như những con lươn trơn trụi, mau chóng tuột ra. Một con rắn kim châm bò ở trên cùng đã bắt đầu cắn vào mũi ủng da bò của Quỷ Nhãn Tam. Quỷ Nhãn Tam cũng chẳng kịp để ý, vội hít vào một hơi thật sâu, lắc mình mấy cái, rũ bỏ tất cả các sợi Thiên Hồ Giao Liên trên người hắn, tung chân đá con rắn bay xuống bậc tam cấp, rồi tay chống lên mình con thú đá, hai chân nhảy vọt lên,
chớp mắt đã đứng trên mình con thú. Lỗ Thịnh Hiếu cũng đã thoát khỏi búi tơ, ông bước sang ngang 2 bước, đến bên cạnh Lỗ Nhất Khí. Xem ra thương thế của ông đã càng thêm trầm trọng sau khi thoát thân, những tiếng hít thở của ông cũng trở nên yếu ớt và khó nhọc. Bầy rắn đã áp sát tới nơi. Lỗ Nhất Khí định đẩy cánh cửa trên cổng Thùy Hoa để lùi vào chính viện, nhưng bàn tay vươn ra còn chưa kịp chạm vào cánh cửa, đã bị bác cậu chụp lấy. Ông nhìn cậu với ánh mắt thất thần, không nói nên lời, chỉ lắc lắc đầu. Quỷ Nhãn Tam cũng nhận ra ý định của cậu, vội kêu lên, đừng mở, sau cửa lại có hoạt khảm, trước sau kẹp lại, chúng ta sẽ hết đường. Bầy rắn đã sắp chạm tới mũi chân. Lỗ Thịnh Hiếu đột ngột hít mạnh vào một hơi, từ trong cổ họng phát ra một tràng lọc khọc, tự như bị đờm tắt. Sau vài tiếng nôn khan, thì quẹ ra một búng máu bầm tím đen, khiến cho đám rắn kim châm bên dưới cũng lập tức bị nhuộm màu đen thẫm. Búng máu bầm vừa nhổ ra, trông ông linh hoạt hẳn lên, ánh mắt thất thần chốc lát đã bừng bừng thần thái. Ông mau chóng rút từ ngăn kéo phía dưới đáy hòm gỗ ra một lưỡi rìu hình trăng khuyết cán cong, rồi vung mạnh tay quăng về phía trụ Thùy Liên bên trái. Một vệt sáng trắng xẹt qua trụ Thùy Liên, sau đó xoay vòng theo hình cánh cung, trở về chỗ cũ. Lỗ Thịnh Hiếu giơ tay bắt lấy, rồi tiếp tục lia chiếc rìu về phía trụ Thùy Liên bên phải. Lại một luồng sáng bạc bay vụt qua trụ, rồi lượn vòng trở về tay Lỗ Thịnh Hiếu. Nghe Tam, giật nó xuống, để kim châm về tổ. Lỗ Thịnh Hiếu chưa nói dứt câu, Quỷ Nhãn Tam đã hiểu ra một cú vung tay, chỉ nghe cách một tiếng, đã thấy Thiên Thần Phi trảo quắp chặt lấy trụ Thùy Liên. Tiếp đó là tiếng răng rắc của gỗ bị giật gãy, một khúc trụ Thùy Liên đã bị quăng xuống giữa bầy rắn. Liền ngay sau đó trụ còn lại cũng văng xuống mặt đất. Cú đập thình lình khiến bầy rắn cuống cuồng bò loạn xạ, nhưng sau đó, chúng lập tức nhận ra, thứ vừa rơi xuống chính là nhà của chúng. Thế là chúng tranh nhau chui vào bên trong qua đôi mắt và những vết nứt vỡ trên khuôn mặt dị dạng. Chỉ một lát sau, 2 chiếc trụ rỗng ruột đã lúc nhúc đầy những rắn. Quỷ Nhãn Tam thả lỏng 2 chân, trượt theo thân thú 5 chân xuống đất. Lỗ Thịnh Hiếu đã buông người ngồi phịch xuống từ lúc nãy. Lúc này, Lỗ Nhất Khí là người trấn tĩnh và nhẹ nhõm nhất. Cậu đứng ở đó, lưng vươn thẳng đứng, hơi thở điềm đạm đến kỳ lạ, trông như một ngọn núi hiên ngang. Nhưng cũng chỉ có mình cậu biết, 2 lớp áo ngắn mặc trong đều đã ướt sũng. Những trải nghiệm kinh tâm động phách vừa qua dường như đã khơi dậy khí phách điên rồ trong cậu. Cậu móc đạn ra, hầm tra từng viên vào ổ đạn, dáng điệu bừng lên một vẻ kích động, quyết sống chết một phen với kẻ thù. Thế nhưng, một cảm giác hoang mang lại bùng lên trong tâm trí cậu, pha lẫn chút bất lực. Sống chết một phen? Với ai? Rút kiếm nhìn quanh, chỉ thấy trời cao đất thẳm. Cho tới lúc này, đến cái bóng của địch thủ còn chưa nhìn thấy, trong khi bọn họ vẫn đang phải liều mạng xông pha trong những bẫy sống, nút chết. Trong hành lang Yến Quy lại hy sinh mất lão mù, còn bác cậu cũng bị thương đến 2 lượt. Bốn bề lặng phắt như tờ, chỉ nghe thấy tiếng rắn phun phì phì ở trong 2 trụ Thùy Liên. Lỗ Nhất Khí đang chờ đợi bác và Quỷ Nhãn Tam hồi phục. Cậu quay đầu nhìn bầy rắn, cảm thấy sự việc vừa xảy ra thật quái lạ. Cậu biết chiếc rìu của bác cậu có thể bay vòng giống như loại ám khí hồi toàn tiêu trong giang hồ. Cậu biết bác cậu đã dùng lưỡi rìu để chém một nhát trên trụ Thùy Liên, như vậy Quỷ Nhãn Tam mới có thể giật gãy được chúng, chứng tỏ chất gỗ làm trụ vô cùng cứng rắn.